Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ giới thiệu về chất lượng quay video từ chiếc iPhone 15 Pro Max trong điều kiện ánh sáng yếu. iPhone 15 Pro Max đã nâng cấp đáng kể khả năng quay video trong điều kiện ánh sáng yếu, đảm bảo rằng bạn có thể ghi lại những khoảnh khắc quan trọng một cách hoàn hảo dù ở trong các tình huống thiếu sáng như một bữa tiệc hoặc buổi tối. Một trong những điểm đáng chú ý là camera chính trên iPhone 15 Pro Max được trang bị cảm biến lớn hơn với khả năng tập trung ánh sáng tốt hơn. Hệ thống ổn định hình ảnh của iPhone 15 Pro Max cũng đã được cải tiến, giúp giảm rung lắc trong quá trình quay video. Điều này đặc biệt quan trọng khi bạn quay video trong điều kiện ánh sáng yếu. Camera có khả năng thu thập nhiều ánh sáng hơn, giúp giảm nhiễu và tạo ra các video sắc nét, rõ ràng hơn. Thêm vào đó, khả năng quay video 4K trên iPhone 15 Pro Max là một trải nghiệm tuyệt vời. Máy sử dụng công nghệ HDR để cải thiện phạm vi động, giúp video có độ tương phản và màu sắc tốt hơn, thậm chí trong điều kiện ánh sáng yếu. Điều này mang lại một cái nhìn tốt hơn và các chi tiết nổi bật trong mọi video bạn quay. Trên chiếc iPhone 15 Pro Max tích hợp chế độ ban đêm xuất sắc, cho phép bạn quay video tại các tình huống hoàn toàn thiếu sáng mà vẫn duy trì độ tương phản và chi tiết rất ấn tượng. iPhone 15 Pro Max thực sự là một công cụ mạnh mẽ cho việc quay video trong điều kiện ánh sáng yếu. Với cảm biến cải tiến, hệ thống ổn định hình ảnh tốt, khả năng quay video 4K và chế độ ban đêm thật là tuyệt vời. Bạn có thể tự tin rằng mọi khoảnh khắc quan trọng sẽ được ghi lại với độ sắc nét ngay cả trong bóng tối. iPhone 15 Pro Max là một trong những sản phẩm hàng đầu của Apple, đặc biệt với khả năng chụp ảnh xuất sắc và camera được đánh giá là điểm nổi bật nhất của sản phẩm. Cảm biến của máy ảnh được nâng cấp để chụp ảnh với độ phân giải cao hơn, chi tiết sắc nét hơn và khả năng quay video 4K mượt mà. Máy ảnh chính được lựa chọn là sẽ có cảm biến lớn hơn và ống kính cải tiến tốt hơn, giúp tăng hiệu suất chụp ảnh trong điều kiện ánh sáng yếu. Công nghệ xử lý hình ảnh trong chip A16 sẽ hỗ trợ xử lý ảnh nhanh chóng và cung cấp các chế độ chụp chuyên nghiệp. Là chiếc flagship cao cấp nhất của nhà Apple, sở hữu nhiều tính năng hiện đại. Đặc biệt, thiết bị còn được đánh giá là ông hoàng camera trong mảng smartphone. Thậm chí nhiều người còn cho rằng khả năng quay video của mẫu iPhone này không thua kém gì những dòng máy quay phim chuyên nghiệp. Ánh sáng là một trong những yếu tố quan trọng để quyết định chất lượng video. iPhone 15 Pro Max có thể tạo ra những cảnh quay cực rõ nét trong điều kiện ánh sáng tốt. Ngược lại, trong điều kiện thiếu sáng, khung hình của máy sẽ xuất hiện một lượng lớn nhiễu hạt. Tuy nhiên, điều này không gây ảnh hưởng quá nhiều đến chất lượng video trên thiết bị. Bạn có thể phục hồi các chi tiết bóng nhiễu trong cảnh quay chỉ với một chỉnh sửa nhỏ. Mặc dù vẫn chưa thực sự hoàn hảo, nhưng chiếc flagship này vẫn có thể mang đến những thước phim ấn tượng, không thua kém gì những chiếc máy quay phim chuyên nghiệp. Hệ thống camera của iPhone 15 Pro Max được đánh giá là có kiểm soát độ sâu trong ảnh tương đối ổn định. Tuy nhiên, cảm biến camera nhỏ đi sẽ khiến độ sâu trong ảnh trên thiết bị cũng bị hạn chế theo. Cách giải quyết trong trường hợp này là đặt đối tượng gắn với camera trên iPhone 15 Pro Max trong một khoảng cách hợp lý. Sau đó, bạn hãy khóa tiêu điểm vào khuôn mặt của chủ thể để nhanh chóng làm mờ phần hậu cảnh.
Mức độ ổn định trên iPhone 15 Pro Max cũng được đánh giá khá tốt, nên việc sử dụng gimbal khi quay có thể trở lên khá dư thừa. Chế độ Action mới trên camera iPhone 15 Pro Max cung cấp sự ổn định khi chụp cũng như quay video. Chính vì vậy, bạn có thể tạo ra những thước phim chống zoom cực kỳ tốt, ngay cả khi bạn đang di chuyển nhanh. Ngoài ra, mẫu điện thoại còn có thể làm mượt mọi thứ hơn ở một mức độ đáng kể khi làm kết hợp cùng với những cảnh quay chậm slow motion. Một trong những điểm yếu mà bạn có thể nhận thấy rõ ràng đó chính là thiết bị sẽ xuất hiện thêm nhiều phản xạ khi có ánh sáng trong khung hình. Tuy nhiên, vấn đề này cũng dần được Apple nhanh chóng cải thiện với những mẫu iPhone cao cấp thế hệ mới. Mặc dù khả năng kiểm soát độ sâu trong ảnh còn hạn chế, nhưng iPhone 15 Pro Max vẫn được đánh giá là một chiếc smartphone có khả năng quay chụp tốt nhất năm 2023 và năm 2024. Thiết bị vẫn đem lại hiệu suất video tốt và có thể đáp ứng nhu cầu quay chụp khi đi du lịch của người dùng. Một trong những ưu điểm lớn khi sử dụng iPhone 15 Pro Max đó chính là người dùng có thể quay video thoải mái và tự nhiên hơn tại bối cảnh đông đúc. Ngoài ra, bạn cũng có thể thực hiện các thao tác quay chụp một cách dễ dàng và nhanh chóng hơn. Và đặc biệt hơn hết là thiết bị cũng gọn nhẹ hơn, không cồng kềnh như những chiếc máy quay chuyên dụng. Chính vì vậy, bạn có thể dễ dàng mang máy đi mọi nơi để ghi lại những khoảnh khắc đẹp. Để tối ưu hóa chi tiết bức ảnh và video, cảm biến sẽ tận dụng từng pixel riêng lẻ, cung cấp nhiều tùy chọn sáng tạo hơn để bạn chụp và quay video chuyên nghiệp. Chế độ chụp Pro cũng ở độ phân giải 48 megapixel, mang lại hình ảnh sắc nét và ít nhiễu hơn, chi tiết thể hiện ấn tượng chưa từng có. Trong cài đặt camera của iPhone 15 Pro Max có các tùy chọn khác nhau dành cho video, cụ thể là độ phân giải và tốc độ khung hình. Nếu bạn quay video điện ảnh bằng iPhone thì bạn hãy chọn chế độ quay 4K. Video này sẽ giúp bạn ghi lại hình ảnh có chi tiết lớn nhất. Tiếp theo, bạn nên chọn tốc độ khung hình. Nếu bạn sở hữu dòng iPhone 15 Pro Max thì bạn sẽ thấy các tùy chọn như 24, 30 và 60 khung hình trên giây. Nếu bạn đang quay phim thì mình khuyên bạn nên chọn chế độ 24 khung hình trên giây để có một giao diện cổ điển. Đối với YouTube hoặc phim truyền hình thì bạn hãy sử dụng chế độ 30 khung hình trên giây, tránh sử dụng 60 khung hình trên giây trừ khi bạn cần quay slow motion. iPhone 15 Pro Max là điện thoại có sự ổn định về hình ảnh quang học tốt nhất hiện nay. Tuy nhiên, để quay được video chất lượng cao thì người dùng cũng cần phải sử dụng tripod để điện thoại được ổn định một cách tốt nhất, từ đó cho ra một thước phim ổn định không có rung lắc. iPhone 15 Pro Max sở hữu hệ thống camera cao cấp tiệm cận với máy ảnh chuyên nghiệp. Tuy nhiên, nếu bạn muốn tạo ra một video đẹp thì các bạn cần phải biết sử dụng luân phiên các camera. Mong rằng với những chia sẻ về cách quay video chuyên nghiệp trên iPhone 15 Pro Max ở trên sẽ giúp ích được cho bạn. Hãy bấm theo dõi kênh để cập nhật những thông tin công nghệ mới nhất. Mình xin dừng video tại đây. Các bạn có những câu hỏi nào thì hãy comment bên phía dưới nhé. Chào tạm biệt, hẹn gặp lại.